Okay, so right, so we move to the free talk, right? So let's say something about your daily life. Yeah, so the first one. Mm, Mm, okay, so yeah, so I'm gonna ask you the question. It's better to answer, right? yeah. So okay, so how about your weekend? How about your weekend? Yeah, how was your Mm. weekend? Last weekend I went out with my family Mm. uh, to go to the cinema Yeah. So at you went to the cinema. Aeon Mall. Yeah, I'm on. Yes, It is located in Tân Phú district, right? yes. Yeah, yeah. Okay, so what did you do there? Enjoy the food or you watch the movie? We watched the movie and the children played uh, into the uh, Yeah. teeny world. Yeah, yeah, Tiny World, right? So you Yeah, can say play or you can say entertain, uh, right? entertain. That means the same meaning, right? You can say play toys or you can say entertain in the Tiny Worlds, right? So the entertainment center for the kids, right? For the kids or for the children, right? Mm. Okay, good, right? So good, right? So good, right? So how about your the first week, the first day of the week? That means how about Uh, your work, right? yes, So I've had 2 day. Had 2 day ve- very busy with a lot of work to do. And I have just finished my work at 6 o'clock, 6 p.m. oh, really? Uh, Yeah. So seem that you can use the past tense and the present perfect incorrect situation or right situation, right? Good, right. Okay, so yeah, basically you can understand how to describe the action happened in the past, right? And you can say your process. That means you have been or you have finished your work, 6 p.m. right? Yeah, seem busy, right? So yeah, so last week, no, sorry, yesterday, so Mr. Tang he came to Ho Chi Minh City, and he invited some people, rank beer together. So did you know that like he came to Ho Chi Minh City? yeah, yes, I know, but I didn't have the um, Invitation? the invitation from him. Yeah, yeah. So that means he didn't invite you to join the party, right? Yeah, Yeah, maybe I'm a woman. yeah. So maybe in case because you have a family, you need to spend time with your families. Maybe that reason, he didn't send you an invitation. Yeah, we say invite, invitation. Yeah, okay. Yeah. Yeah. Um, yeah, me too, because I live in my hometown. It's very far away from Ho Chi Minh City, so I couldn't join the party, right? Okay, so how about your work? So at the end of yeah, so we are the third quarter, right? We are in the third quarter. You know the word third quarter, right? Yeah, 3/4. Yeah, but in business we say, for example, the first quarter, the second quarter, and third quarter. The third quarter mean from 6 to from June to Ah, September. Yeah, from June to September. So that means we say the third quarter. yeah. About business section. Yeah, business Mm. section. Yeah. Okay. So how do you think at the end of this year? How do you think about at the end of this year? The first one, business situation.
Yeah, or you can say economy, economic situation, or at the end of this year. So can you share some ideas about economy? About the economy in Vietnam. Yeah, at the end of this year, maybe the third quarter, and then we move to the final quarter. The final quarter, right? Yeah, Maybe it's hard to me. really. Yeah, so because I want to test. I want to test your academic work. Yeah, academic work. Yeah, because sometimes we need to focus on that what's related to your to your work, right? Okay, so yeah, so I think that the situation at the end, the at the end of this year is a little bit hard or difficult for everyone, right? Especially for the companies, you can say the company, the firm, what firm, Yeah. firm, yeah, and you can say, uh, uh, yeah, you can say organize, yeah, but organizations is okay, right? Yeah, so I think they need to, the word layoff, layoff, layoff. You know what layoff? No. Yeah, so layoff means that layoff means they cut À, the job sa position. thải means sa thải. Exactly. So they lay off employees. So many people they are unemployed. Yeah. So many people they are unemployed. That means they don't have any job anymore, right? Just some information I read on a newspaper, and even the export and imports. Export and imports. Xuất nhập khẩu. Situation, yeah, situation right now I think it's very tough. We say the word tough. What tough? Tough. Thấp. No. Yeah, tough means difficult. À, Right, difficult. Yeah, so you can say difficult situation, or you can say tough situation. Yeah, situation, right? Situation. Yeah. Okay, so you can say that the same in tough situation, that the situation is very difficult, right, to figure out the ways of the solution. You know the word solution? Solution. You know what solutions? yes, I know. Yeah. So, It means like for giải example, pháp. exactly. So, for example, the company they need to figure out. You know what? Figure out the solution. The word. The word figure out. Yeah, I don't know. Figure out mean they solve it. Yeah, they need to solve the situation. Yeah. So they're gonna give solution, or they solve it. Like they solve the problem. So, Vietnamese meaning solve. Solve. Giải quyết. Yeah, so or figure out the same. Figure out mean tìm ra, nhận thức ra. Figure out the solution or solve the problems, right? Okay, so the same meaning, right? Or do you know the word find out? Yeah, I know. So find out, figure out. So okay, so that's the same meaning. Yeah, okay. Okay, so good. So maybe we're gonna stop the free talk. So we move to pronunciation a little bit. Okay, so we move to pronunciation. Like today, we continue read about some letters. Yeah, some sound that we need to, like the Vietnamese people or the people who learn English. They sometimes make the mistake when they pronounce the words. Right? Okay, so the first one. So last week we studied the single letter or the single sounds, right? So today we move to the compound letter, yeah, compound letter and compound sounds, right? That means we have more than one words or more than one
more than one letters. Okay. Okay. So the first column here, right? Okay. So the first column, the letter RE, right? RE. So we say, reply, right? Reply. Okay. So wait for me a little bit. Retreat. Yeah, retreat. Yeah, so yeah, because the say can, right? Say can, just go over the English, my English sentence, so a little bit noisy. Okay, reply, reject, report, prepared, reason, reality, rest, rent, rare, right? Okay, remember say that word rare. Okay, so can you say that again for the first column? Remember say the letter R-E first, and then you try to pronounce reply, reject, report. Yeah, okay, so can you say that again? Yeah. The letter R-E. Reply. Retreat. Report. Repeat. Reasons. Reality. Say reality. Yeah. Rest. Rent. Rare. Okay, good, right. So maybe you understand the Vietnamese meaning, right? Reply, right? Reject. Reject. Retreat, I don't know. Retreat means step back. Retreat means step back. Lui lại, rút lui ha. Hoặc là lùi lại. Lùi lại là nghĩa gốc thôi, nhưng mà nghĩa chính là rút lui, hoặc là rút lui ạ. Right, okay, so report, repeat, reason, but reality. Yeah, so Real. It means thực tế. Exactly, real, right? Real is an adjective, but reality is, adjective also, even the noun too, right? Reality is a noun, right? And real is an adjective. Okay, rest, right? Take a rest. That means you have a break time, right? You don't do anything. You just, relax. Rent, you know what rent? Yes, it means play. Exactly, right. So how about the word rare? Rare is sợ hãi. Oh, no. rare mean, rare mean not. Hiếm khi. Yeah, exactly. Yeah, we say rarely, right? That means we hardly ever do that things. Maybe one time a year. Yeah, one time a year we do that thing. So they have another meaning. We say hiếm. Chúng ta sẽ có một từ ngữ là đất hiếm trong phần kinh doanh là rare element. Element là thành phần, đúng không nào? Thành phần của đất hiếm thì gọi là rare element. Ok, rare element. Element là thành phần, đúng không nào? Những thành phần hiếm, đất hiếm ấy. Rare element. So rare element, they are a lot in China, but in Vietnam we have a small amount of rare elements, right? So rare element is very important for the chip, right? For the computers, right? Okay, so next one, the letter ST, right? Remember, say stay, right? Most, test, first, last, still, August, restless, right? The letter T we don't pronounce it because T in the middle, so we don't pronounce it. We just say restless. Okay, just. Okay, so can you repeat that? The second column. Stay. Most. Text. Yeah, task. Remember S, chúng ta ưu tiên âm S nên chỉ bật âm S mạnh là bật âm D. Task. Okay, good. First. Last. Still. August. Restless. Trust. Những chữ T ở dưới thì đa số là không đọc ha. Đọc chậm thì ấy thôi, nhưng mà đọc nhanh thì restless. Còn chữ T cho nó mình ngắn thôi. Restless. Okay, so the letter TH.
T and H, right? We say think, pot, dough, pink, hand, mouth, victim, Thursday, to rock. We say to rock, right? Okay, so can you repeat the last column? Think. Yeah. Talk. Yeah, talk. Think. Yeah. Tend. Mouth. Breathing. Thursday. Thoroughf. Yeah, Thoroughf, right? Okay, so you can understand here, right? So Thoroughf, right? Thoroughf mean kiểu như là xuyên suốt hành trình ha. Okay. Yeah. So the next one, right? So the letter CH, right? That one we say chew, right? Chew, nhẹ thôi. Chew, chit, chai, teacher, much, search, kitchen, lunch, and church. Okay, so maybe quite easy. Okay. So Hồng, continue. Chew. Tit. Try. Chờ nhẹ thôi. Yeah, cheat. It. Yeah. Try. Yeah. Teacher. Much. Such. Kitchen. Lunch. Church. Yeah, so that one you can say child or you can say child. Yeah, so the letter child or child the same, right? Some people they can say a child, but some people they can say a child. Yeah, depend, but both are correct. Both are correct. Okay, so the next column, the letter GE, right? So that one we say change, language, algebra, college, agenda, general, huge, geography, gentleman, right? Okay, so continue. Trend. Language. No. Đây có hai chữ chờ ha chị ha. Một chữ chờ đầu tiên là âm nặng và chữ đờ giờ thứ hai nên đọc là trend. Trend. Đúng rồi. Yeah. Language. Để mạnh căng miệng ra để chỗ này cái chờ được. Language. Đúng rồi. Yeah. Algebra. Algebra. Yeah. College. College. Yeah. Agenda. Yeah. General. General. Yeah. General. Hug. Hug là ôm, là một không có chữ e. Đây. Còn đây là huge. Good. Geography. We say geography. Yeah, geography. Good. Geography. Good. Gentleman. Yeah. Okay. Good. Right. So, do you know the word Vietnamese meaning of the word algebra? No. Đại số. Yeah. Đại số. College, you know, right? Agenda hay gặp trong làm việc không? Agenda. Agency. Giống như agency. Không phải. Agenda mean the timeline. The timeline. That means yeah. Agenda kiểu như là buổi họp có một cái agenda, mấy giờ làm gì, gặp ai, cái task nào, rồi xong đó là qua một cái mục khác thì agenda kiểu vậy ha, đúng là một cái timeline này. General là chung đúng không nào, hoặc là huge là gì chị biết không nào? Huge. Đào. Đích với là đào. Cái này đích với là đào. Đích đất á. Right. Còn huge là big, right? So we have the huge. Yeah. We have big. We have the word large. We have the word, you know, giant. You know, giant. Giant. You know, giant people. Người khổng lồ, right? Yeah. Giant. We say
Enormous mean cũng là lớn nè. We say enormous, yeah, okay, right, and huge, right. Đây, Yeah. the same meaning, that means very very big, right. Mm. Enormous, giant, large, huge, big. Yeah, okay. So geography, you know, a gentleman, kiểu là quý ông. Okay, so the next column we say the letter S, C, right? We say score, scale, desk, scan, scary, discuss, scholastic, school, science. Yeah. Score. Yeah. Scale. Yeah. Disc. Scan. Scary. Discuss. Scholastic. School. Science. Yeah, science, right. Maybe you know score, right? Score, that means, for example, the children, they have 10 score, 9 score, 8 score, right? That means điểm, right? Score or grade, yeah, the same meaning. You know scale, right? Scale là cái phạm vi đúng không nào? Right. Nhưng mà phạm vi mình khoanh vùng. Desk chỉ là một cái đầu độc đĩa đó. Scan, scary, you know, discuss, scholastic là về trường học, nói chung cái người mà học giả, học thuyết gì đấy. Ok, so science là khoa học đúng không nào? Okay, cái này thì khá đơn giản. Ok, so the letter TR, cái này là triangle á. Đây, triangle này. Ok, phải bỏ cái từ này đi, từ này không cần quan tâm ha. Ok, so letter TR, try, to, triangle, strength, right? That what we say. So strength, extra, trillion, tribute, extreme, right? Okay, so can you repeat that? Try. To. Triangle. Trend. Extra. Brilliant. Yeah. Tribute. Yeah. Tremor. Extreme. Extreme. Yeah, extreme, right? Extreme mean a lot. For example, extremely dangerous. That means very, very dangerous, right? Triangle, you know, triangle. Yes. Yeah, so the children, you know, triangle, right? Tam giác, right? Trend, right? Extra, trillion, tribute. Wait for me. Yeah, because sometimes I forget that word too. Tribute, wait for me, I gotta check. Sometimes I forget. Tribute. Yeah, cúng vật. Yeah. So that means, you know, cúng vật. This is a noun, right? Okay, so this is a noun. But you know, contribute. You know, contribute. Contribute là kết hợp. Contribute là cống hiến. Cống hiến. Yeah. Tribute là cống vật, but contribute là cống hiến. Right. Mình hơi phân vân từ này thôi, nhưng tôi kiểm tra lại. Contribute to, nó đi với chữ to là cống hiến đúng không nào? Right. Okay, so the next one, the letter TW, two, twins, 20, twice, twinkle, between, 12, twilight, tweezers. Remember, say tweezers. Okay. Two, twins, 20, twice, twinkle, between, 12, twilight, tweezers. Yeah, okay, right. So remember, for example, you pronounce the number, right? For example, we say 20. Wait a minute, 20. Yeah, so that one we say 20, right? 20. Yeah. Right. You say 30, right? Yeah. So, but you try to say, you know, American accent. So American accent, they say 20, 30, 40, 50, 60, 70,
80, 90, right? So it's better to recognize like 20 or 13 or 14, right? Yeah. So can you repeat with American accent? We say 20, 30, 20, yeah, 30, 40, 30, 40, 60, 50, 50, 50, 50, 6, 50, yeah, yeah, 60, 60, 60, 60. 60, 60, Yeah, letter D. We say letter D means that means we say 6D. 60, Yeah, 70, 70, yeah, 80, 80, 90, 90, yeah, and 100, right? Okay, so remember, yeah, because we try to say, for example, 14, 40, right? 13, 30, 15, 50, 16, 60, 17, 70, 18, 80, right? So it's better to listen to the number. Okay, so the next column, the letter DR, DR, that one we say trip, raw, true, 100, children, drummer, drink, rain, aggress. Okay. yeah, trip, pro, Mm. real, 100, children, rumor, drink, friend, actress. Mm. Yeah, so the word children, right? Remember, so children, Yeah, children, 100. children, Exactly right. Don't say children, but we're gonna say children, 100. Drummer, right? Drink. Okay. So yeah. So can you say that word again, Miss Hao? twice, But remember S at the end. Twice. twice, Yeah. And okay, so remember say S at the end for the CE. That means S. Yeah. For example, we say that word rise. rice, Rise, right? rice, And that word too, importance. Importance. importance, Yeah, đây là danh từ của tính từ động quan trọng ha. Tính từ quan trọng thì chúng ta là important thôi. Chữ T đằng sau. Mà chuyển sang danh từ là chữ CE. Importance. Okay, so okay, so the next column, the letter Q, QU, right? We say cold, fast, quick, quiet, quorum, quiz, sequence. Yeah, CLS at the end, sequence, square, and unique. yeah, Mm. cold, quacked, Yeah, I quick, will say quote, word. Quote, cold, yeah, fast, quacked, quick, quick, quiet, yeah, quorum, quorum, quiz, sequence, sequence, chữ word, chữ word với chữ word. Rồi, sequence, yeah. square, người từ cuối, unique, Unique. unique, Some people say unique, không đúng nữa ha, mấy bạn nhỏ đọc là unique, nó không đọc unique. Nên cái từ này chị đọc dùm mình đọc là gì ạ? quiz, Không, từ này mình mới chat á. technique, Exactly. Chữ này thì mình đọc là chữ K đúng không? Mình đọc là technique. yeah, Đến kiểu mà đọc unique. yeah. Sequence, chữ word, yeah, sequence. Sequence, Đúng rồi, hệ quả, sequence. Chúng ta có từ sequences, hệ quả. Rồi, ok. Dạ, so chúng ta qua cho nó hết luôn chứ không kịp. Yeah, so the final slide, right? So the letter SP, right? Spell, speak, press, spoken, dispute, spit, misspoke, cups, and desperate. spell, speak,
script, Yeah. spoken, Spoken. spoken, dispute, Dispute. speak, Cẩn thận, speak. nhầm từ này này. Yeah. Nhầm từ này với từ này. Một cái là speak, chữ K. Còn đây là speed, chữ D, speed. Speed, Còn tốc độ á, speed. speed, misspoke, Cups. cup, S, cups. cups, Chấm S không một B là được. Cups. cusp, Yeah. Desperate. desperate, Desperate cũng được ha. Desperate chứ. Desperate. Và chữ P đi là desperate. Hoặc desperate cũng được. Okay, so the third, the second column, right? The letter C, R. Cry, crowd, create, crazy, crutch, crush, credit, scram, scream, and decree, right? Okay, so the second column. cry, proud, Yeah. create, Yeah. crazy, Good. crunch, No, crutch. crutch, Yeah. rush, credit, Yeah. Scream. Yeah. decree. Yeah, decree. Nó khác với chữ là bằng cấp hoặc là nhiệt độ ha. Cái này the G, decree. Còn đây là chữ C, chữ K chút xíu. Decree. Okay, so the final column, right? BR, bring, brought, bread, room, breakfast. Remember say bread là được. S bên này. Breakfast. Bread là hơi thở chị nha. Còn động từ thở là breathe. Các em sao? Thì đọc là breathe. Còn danh từ là breath. Nên từ take a deep breath là hít một hơi thở thật sâu. Bên này là take a deep breath. Okay, so calm down, take a deep breath, right? Okay, that one we say celebrate, brilliant, zebra. Okay. Bring, brought, verb 1, verb 2, verb 3. Brought, bread, room, breakfast, bread, celebrate, brilliant, zebra. Celebrate ăn mừng đúng không nào? Brilliant là kiểu thông minh sáng suốt. Ok, mấy từ còn lại bring, bread gì đó. Ok, rồi chúng ta qua cái phần đọc báo ha. Đọc báo để chúng ta qua cái phần câu. Chúng ta phải qua cái phần câu xíu. Ok. Yeah, so maybe you can have some minute rest, right, to drink water. Okay, so we move to the phone conversation. Yeah, so remember to do the homework, right? So even sometimes you can listen to the postcard. So Miss Hồng, do you usually listen to postcard? Yeah. Do you usually listen to postcard? Yeah, no, not yet. No, right? So yeah, so even you use the Android or the iOS, right? So you open the postcard like this one, and when you do something at home, you can open and listen to the postcard, right? Okay, I'll show you a little bit, right? So that one, the hidden brain and 6-minute English, right? Can we stop natural disaster and the truth about honesty and many other postcards you can listen to, right? So just open it, right? Even when you take care of the baby and even you working, just open, for example, here, right? Listen to it, right? How to break down the rule or something like that, right? Yeah, the truth, honest. Yeah, that's one. Things that are socially inappropriate. Yeah. When Elaine breaks into her trademark
Yeah, just you know, some time because we don't have time, right? Okay, so there is 55 minutes, so you can understand, you know, the publish in the first day, August, right? So it's very new or latest or new, the same. Okay, so chúng ta nói cái gì đó mới thì gọi là new đó nhé. New là kiểu như mới mà chưa dùng. New là mới mà chưa dùng thì gọi là cái đó là new. Còn cái mà tin tức mới á, hoặc là cái từ mà phần mềm mới hoặc có những cập nhật mới thì chúng ta dùng từ latest, cái này này. Còn nhớ mới là cái này là chưa dùng này, cái gì đó kiểu như chúng ta chưa chưa dùng hoặc là ít dùng, nó mới. Còn cái từ mà kiểu như mà đã có rồi mà chẳng qua có phiên bản mới hay cái gì mới thì dùng từ latest, latest là mới. Latest new là tin tức mới đấy, kiểu vậy. Okay, so yeah, maybe one minute to drink of water, and then we move to the conversation, phone conversation, right? Yeah. So we try to read about phone conversations, and then on Sunday we move to business dialogue. The business dialogue we're talking about how you can borrow the money from the bank. Yeah. But today we just focus on the basic conversation, right? Okay, so okay, so maybe 1 minute to drink water. Yeah, so if you want to drink water, me too. I want to drink water a little bit. Okay, so just take a look, right? Take a look here, and then 1 minute I will come back and we start reading. Okay, so we come back to the conversation. Yeah, so yeah. So today we are going to study about, you know, phone conversation. That means how you can talk on the phone, right? And you're gonna learn some, you know, a lot of useful vocabulary and expression when you talk someone on the phone, right? So the first one, the topic means yeah, so the topic, organizing a trip to the museum, right? Organizing a trip to the museum. So this dialogue, right? Dialogue will help you learn lots of useful vocabulary and expressions. Okay. Okay, so take a look on the first one. Yeah, so in this section, we be listening to the phone conversation. June Baker is a secondary school teacher. She's planning on taking her kids on a trip to the museum. She phones up, right? She phones up the museum director to get some information. Okay, so yeah, so you try to read that one. Wait for me. Yeah, okay. Yeah, okay. So, wait. Yeah, okay. So here, right? You open dictation, right? You open dictation.
So did I send you the file? Mm. So did I send you the file already, right? Yes, I have. Okay, yeah. So open the file first. Open dictation. So and then you try to read, right? So good morning, something like that. This is remember this is good morning. This is the Natural History Museum. How can I help you? Right. Okay, so the first one to look at some new words. Local secondary school. Local secondary school. Yeah. Trường cấp 2 địa phương. Exactly. Local mang địa phương, right? Organizing a trip to your museum, wondering. Yeah. So it's not. Would tend to that one. Who tend to arrive sometime after 10. Tend to. Tend to. Yeah. So here, tend to. Right. Yeah. So yes, we find that work best. It keeps the children away from the other visitors who tend to arrive some Cái time. người tham quan. Tend to là dự định ha. Chiều hướng hoặc là dự định. Người mà dự định hoặc là người mà có chiều hướng sẽ đến vào lúc nào đó sau 10 giờ. Rồi. Visitor mới là người khách tham quan. Từ này là người khách tham quan. Nhưng mà từ tend to là dự định. Như bạn nói là tôi dự định làm gì đấy, I tend to. Ví dụ như tôi dự định gọi cho bạn I tend to call to you, right? But I forget it. I tend to call to you, but I forget it. Okay, right. That word here. You can read the full sentences and say, may I ask how many adults will be accompanying these children? The first one, adults, right? Người lớn. But that Người word, trưởng thành. but that word accompany, accompany. Đi cùng tham dự. Giám sát. Đúng rồi. Giám sát. Tức là bao nhiêu người lớn sẽ đi cùng và giám sát, nhưng đa số mình gọi là giám sát, đồng hành cũng được, có thể dịch là đồng hành cũng được ha, đồng hành cùng với lại gì chị em đây, right? So yeah, the word here, and burn down the prehistoric hut. Prehistoric là tiền sử, hut là kiểu như là cái lều của người ta, cái lều, cái trại gì đó ha. Và cái đốt, là burn down cái lều tiền sử trước đó, hoặc cái trại, cái lều, cái trại gì đó ha. Okay, so yeah, the first one you read from here to maybe to the children, right? So read from here to accompanying these children. Okay, so you share your screen. You share your screen, open dictation.io and read that. So read your, the dialogue. Okay, so get ready. The first one, okay, just read it. Good morning. This is the Natural History Museum. How can I help you? Hi, this is John Baker, and I'm from a local secondary school. I was thinking about organizing a trip to your museum. I was just wondering when the best time was. Yes, a school trip. We do prefer to deal with school trips between 9 to 10 in the mornings. That's a bit too early for us, and just for 1 hour. Yes, we find that works best. It keeps the children away from the other visitors who tend to arrive sometime after 10. Just one question. How many children were you thinking of
ringing. Well, there's my class of 28, and there's another class of 32. 60 children in my museum. May I ask how many adults will be accompanying these children? Yeah. So can you repeat that word? Best time. Yeah. So can you repeat the word best time? Best time. Yeah. Chúng ta ưu tiên nấm s thì nó sẽ tự ra t chị ha. Best time. Best time. Ok, good. Right. Chị cứ để đó đi không? Mình clear chị xuống dòng đi ạ. Enter chỗ dictation xuống dòng đi. Okay. So the word adult. Adults. Adults. Right. Adult. Don't. No. Those này là 12 ấy chị, là một tá nha. Chị đang đọc kiểu là một tá. Hoặc là cái mũi tiêm á, adults là một mũi tiêm á. Thì cẩn thận, đôi khi có thể là do tính chất công việc nên chị nhầm này, đọc là adult mà chữ t đã. Adult. Đấy, thấy rồi kìa, bắt được rồi kìa. Còn cái từ này dose là cái mũi tiêm đó chị nha, hoặc là một 12 ấy ha. Nên cẩn thận. Rồi, ok, so who tend to, chúng ta nhìn vào cái dictation chút xíu ha. Yeah, so good morning, this is the, chị tắt đi, chị tắt stop vậy, tại vì em đọc vô nó bắt. Stop ở dưới. Okay. Yeah, so good morning, this is the Natural History Museum, how can I help you? So yeah, it's okay, right? I'm from the local secondary school. Nói chung tên thì không quan trọng ha. Còn đọc là June Baker, nếu tên đọc là June Baker. I was thinking about organizing a trip to your museum. Just gonna ring when. Yeah, best time I went to skip. Okay, so remember the word adults and the word best time, right? Best time. Yeah. Okay, so continue, right? Continue. So you try to read from, well, there's myself and Mr. Capat to prehistoric hut. Yeah. Cái từ nữa, cái từ well á chị đọc nhẹ thôi, well, chứ chị đọc well thì còn có mập, còn có heo chứ, sorry, còn có voi, well nhẹ lên, well. Yeah. Well. Nhẹ thôi nha. Còn cái từ là well là con cá, voi well. Dạ rồi. Well, yeah, there's myself and Mr. Rapat, and there will probably be one other teaching assistant with us. Just 3 adults. Yeah. I'm afraid that won't be enough. We do require at least 1 adult for every 6 children. But that's impossible. I'm afraid we've had a number of unpleasant experiences in the past. Just last week, a party of 14 children destroyed our early man exhibit and burned down a prehistoric hut. Cái từ exhibit có 2 cái đọc, một cái là exhibit,
Còn không thì chỉ đọc là exhibit thôi, bỏ âm h, exhibit. Yeah. Số bây giờ nó đọc là exhibit rồi, exhibit. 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 Nên chỉ vào Cambridge ha, chỉ có để nó ha. Cambridge Dictionary chỉ đánh từ exhibit, exhibit. Chỉ đọc rồi, exhibit. Okay, so remember. Okay, so the word we need to say something. The word yeah. So do you know the word probably? You know Vietnamese meaning the word probably. Properly. Yeah, you know Vietnamese meaning of the word probably. Mean sure, chắc chắn ha, chắc chắn. Yeah. Oh, I probably, chắc chắn đấy. So two of those I feel of one, two, and we do require. Khi mà thấy cái từ trợ từ mà nó đứng trước là nó nhấn vào ha, kiểu nó nhấn vào á, ý là cái câu này là we do require at least one adult, đúng không nào? Thì câu này nó là ý là nó muốn nhấn vào là chúng tôi phải yêu cầu là ít nhất một người lớn với 6 đứa trẻ. Khi mà ví dụ chị thấy là cái từ, mặc dù có nghĩa là chị nói là we require thôi, đúng không? Yeah. Được rồi, nhưng mà có trợ từ nó là ý là nó muốn nhấn mạnh vào. Yeah. Cái câu đó nó muốn nhấn mạnh vào chứ không phải nó sai, vì nó sai hai động từ ha, nó chỉ nói muốn nhấn mạnh vào. We do require at least one adult for every 6 children. Okay, unpleasant. Okay, Miss Hồng, can you repeat that? Yeah. Unpleasant. Unpleasant. Yeah, unpleasant experiences. Unpleasant experiences. Right. Okay, good. Adult. Okay, so the next chúng ta tiếp tục ha, tiếp tục phía trên ha. Rồi, ok, chị cứ tiếp tục phía trên nào. 3. Well, I can assure you that our children are extremely well behaved. Behave. Well, Behave. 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 Well behaved. I'm afraid rules are rules. One adult for every 6 children. One adult. Adult. One adult. One adult for every 6 children. Okay, I'll see what I can do. Now, about the trip, could you organize any talks or guides for the children? Or do you have any special exhibits Yeah. on at the moment? No, there are no special exhibits or objects that could be of any interest whatsoever to children. Was a metal nha. Whatever to children. What we do have is a very special video. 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 Yeah. What we do have is a very special video. Yeah, video For the children. Video. Video for the children. It lasts 1 hour precisely, and it explains the museum in detail. In fact, it's the ideal way to see the museum. Well, I was hoping for something a bit more interesting than that. Well, I'm afraid that all we have to offer. I'll have to think about it. I don't suppose. I'll have to think about it. I'll have to think about it. Nói luôn nè, think about nó là think about it. Yeah, I'll have to think about it. I don't suppose you've got a number for the Science Museum, have you?
Yes, of course. With pleasure. It's 903 457 983, and I'm sure they would love to hear from you. Okay, thank a lot. Bye. Goodbye. Yeah, right. So some words you need to, yeah, so some word we need to pronounce it again. Okay, we say interest whatever. Interest whatever. Yeah, interest whatever. You cannot see it. Yeah, Wait. Interest here. The director. What we do have is a very special video for the children. It lasts, yeah, above. Interest whatever to children. Yeah, director, no, there are no special exhibits yeah, or objects that could be of any interest whatever to the children. yeah. Whatever. Yeah, whatever to children. Interesting. Interest. We said interest. Interest. Yeah, Interest. Whatever. to children. Yeah. So the next one, what we do have is a very special video for the children. What we do have is a very special video for the children. So the next one we say, yeah, think about it. Think about. Yeah, exactly. Think about it. Think about it. Yeah. Okay, so I don't suppose like that one we say pleasure. Yes, of course, with pleasure. Yeah, pleasure. Exactly. So yes, of course, with pleasure. It's 903 457 983, right? Okay, so sure. Yeah. When you want to listen their feedback, so you're gonna say I would love to hear from you. Cái câu I would love to hear from you thì là tôi rất là mong chờ để mà nghe từ bạn, right? So yeah, thì kiểu như vậy. I would love to hear from you. Yeah. Okay, so yeah, okay, so good, right? Well behave. Well behave. Well Behave. Yeah, well behave. Yeah, well Là gì behave. thầy? Có nghĩa là hành xử tốt. Well là tốt, behave là hành xử tốt. Có nghĩa là bọn nhỏ này nó rất là ngoan, rất là nghe lời á. Rồi, extremely, cái này là extremely well behave. Extremely well behave. Extremely well behave. Assure là đảm bảo rằng á, well, I can assure you that our children are extremely well behaved. Tốt, tôi có thể đảm bảo với bạn rằng đám trẻ của chúng tôi thì rất là vâng lời, rất là hành xử tốt đấy. Rồi, ok, rồi chúng ta quay phần dịch ha, chị thử dịch cho mình hết từ đầu đến cuối luôn ạ. Dịch từ bên trên ạ. Dịch hết từ đầu đến cuối luôn. Yeah. Good morning, good morning. This is the Natural History Museum. Chào buổi sáng, đây là Viện Bảo tàng Natural History. Tôi có thể giúp gì cho bạn? Xin chào, đây là June Baker và tôi đến từ trường cấp 2 của địa phương. Tôi đã nghĩ về việc tổ chức một chuyến đi đến bảo tàng của bạn và tôi vừa đề nghị. Wonder là tự hỏi á, có nghĩa mình không biết đúng không? Tôi tự hỏi rằng là thời gian nào là tốt nhất. Vâng, một cái chuyến đi của trường. Nào, chúng tôi đề nghị một cái là cái kèo. Tôi có nghĩa là tôi đề nghị một cái kèo gì đây với trường khoảng từ 9 tới 10 giờ
vào buổi sáng. Mornings mà tiếng Việt có nghĩa là hàng sáng đúng không nào? Dạ, các buổi sáng, nhưng thời gian đó thì quá sớm với chúng tôi và chỉ có 1 giờ thôi. Thôi sao? Chúng ta Vâng, chúng tôi thấy đó là việc mình tốt thấy đó đó là việc tốt nhất. Nó nhất. giữ cho bọn trẻ Ta tránh xa khỏi những cái người những, du khách khác. những Ờ, dự định đến những thời người mà dự định đến sau 10 giờ, chỉ một câu hỏi là có bao nhiêu trẻ em sẽ được cô mang tới đây, cô dẫn tới đây. Vâng, lớp của tôi thì 28 và một lớp khác là khoảng 32, 60 trẻ trong đến viện bảo tàng của tôi. Tôi có thể hỏi là bao nhiêu người lớn có thể đi cùng với bọn trẻ, giám hộ được, từ đó đi cùng giám hộ, nói chung tùy đi, thôi. đi giám hộ với bọn trẻ, giám hộ bọn trẻ. Vâng, chỉ có tôi và ông Park, và Chắc chắn là sẽ chắc có một chắn là một người có thể ít cái theo trợ giảng. trợ giảng với chúng tôi. Vâng, 3 người. Tôi sợ là nó không đủ. Chúng tôi đề nghị là ít nhất là phải có một giáo viên, một người lớn với 6 đứa trẻ. Dạ, Điều đó là không thể. Tôi sợ rằng ờ, chúng tôi có trong quá khứ thì kinh nghiệm của chúng tôi trong quá khứ thì con số này nó không lần trải hài nghiệm lòng thôi. không hài lòng trong quá khứ, thì Dạ. ý là tôi đã chúng tôi đã có những con số những cái con số mà những trải nghiệm không hài lòng trong quá khứ, Dạ. có nghĩa là Trong quá nhiều dạ. vụ, thì có rất là nhiều vụ, có nhiều vụ mà mình cảm thấy không hài lòng. Dạ. Thì một nhóm party là một nhóm học sinh 14 đứa thì đã Phá cái triển lãm những cái người tiền sử, early là trước, early dạ. man, tiền sử, và đốt cháy cái lều của người tiền sử đó luôn. Ừ. Dạ. Vâng, chúng tôi chắc chắn rằng bọn trẻ của chúng tôi thì rất là Thành ờ, well behaved, sự rất là ngoan. ta có cái Tôi từ sợ tôi sợ là quy định vẫn là quy định, một người lớn với 6 đứa trẻ. e rằng I'm afraid rules are rules, tôi e rằng luật là luật hoặc là quy định là quy định. Ờ, Ừ. vâng, tôi sẽ xem những gì anh nói, và bây giờ nói về cái chuyến đi này, chúng tôi có thể tổ chức những buổi buổi nói guide và hướng dẫn bọn trẻ không, hoặc chúng tôi có những cái bạn bạn có những cái buổi nói hay là hướng dẫn bọn trẻ không, hay Ờ, bạn có những cái cuộc nào đặc biệt nào ngay lúc này không? không, chúng tôi không có những cái buổi Triển lãm hướng đặc dẫn ừ. chuyện là đặc biệt, hoặc cái chương trình nào có thể thú vị cho bọn trẻ. Chúng tôi có thể làm Một ờ, một video đặc biệt cho bọn trẻ, ít nhất là 1 giờ, là kéo dài, nó kéo dài kéo đúng một dài 1 giờ, một hai giờ và nó giải thích ừ. những cái chi tiết của viện bảo tàng. Thực tế đây là một cái cách ai ờ, ai đều cách biết là hay trong to see the museum, cái điều cách. tưởng, ideal là lý tưởng, đây là một cái cách lý tưởng mà để xem bảo tàng. Dạ. Vâng, tôi hy vọng là có một cái gì đó thú vị hơn đó nữa, và tôi sợ rằng là đó là tất cả những gì chúng tôi đề nghị. Tôi sẽ suy nghĩ về điều đó, và tôi không suppose là gì này, À, tôi không cho là bạn đã có số của à, bảo tàng bảo tàng khoa đúng học không? không? Dạ. Tôi không cho là bạn đã có số của bảo tàng khoa học đúng không? Vâng, dĩ nhiên. Ừ. Số này tôi rất là mong chờ để nghe tin từ bạn. Vâng, cảm ơn rất nhiều. Rồi, chúng ta có một cái từ mà hay gặp
trong cái từ thuật ngữ ha, gọi là customer behavior. Chị biết là gì không ạ? Customer behavior, cái từ một Customer behavior. học không thì phải. Dạ không ạ. Behavior là hành xử, customer là Dạ. khách, là gọi là hành vi khách hàng. À, Chứ không phải một môn học hay không, hay là mình, nhưng mà mình này customer behavior, hành dạ. vi. Right. Rồi, ok. Chúng ta xong phần đọc ha, thì có gì chị về chị đọc lại một lần nữa cho nó lưu loát mấy cái từ như là adults, Ừ. best time, exhibit, Dạ. well behaved, Ừ. whatsoever, pleasure, right, interest là những cái từ mà chúng ta nên đọc lại để ra Dạ. quen. Rồi, ok. Thì nó khá sát, nói chung mấy cái này nó khá sát thôi trong thực tế là, ví dụ như chắc chắn chúng ta tổ chức cái gì đó thì khá sát. Rồi bây giờ chúng ta vào cái topic, right? Okay, so we move to the topic. So you can stop sharing. So I will stop sharing my screen again, right? Okay, so yeah, so we come back to the topic, right? So I send you a lot. Yeah, here. So last time we were talking about the topic number one, right? So what is the first thing about when you wake up in the morning and describe it? So today we talk about the topic number two. What is your favorite alphabet letter and why? Yeah. So what is favorite alphabet letter and why? Yeah, In my, yeah. like three, yeah, 3 minutes to repair. Yeah. À, And then you have maybe 5 minutes to repair. So when you finish, just tell me, and then we're gonna open dictation and you try to spit. Right. Yeah. Okay. So maybe 5 minutes to repair. yeah. So to 9 9:25, right? 9:25.
Teacher, I'm ready. Okay, so so you share your screen and open dictation, and then you're gonna spit. Okay. In my opinion, the letter special is the special letter is H. Because S is the symbol letter. It's only three lines and three lines. Okay, just continue talking. Làm lại đây ơi. Đọc cái nhìn cái này nói không được luôn. Yeah, so the special letter is H, right? So it's quite simple because it has three lines. Okay, Yeah. so again. Yeah, in my opinion, the special letter is H because it's very simple. No, it only has three lines. It's very easy to remember and to write. And the second S is a letter special because both the first name of my and my husband are H. And I am a simple person, so I love simple things. And H is the first letter of happiness. Happiness comes from the simple thing. That's all. Yeah, okay. So you can say the special letter is 8. Remember, say 8, don't say S, right? H. 8, Yeah. right? Còn ash, cái từ đó đọc là ash các bạn, khói, cái đó là ash. Yeah. So special because it's very simple, is
only has 3 lines. It's very easy to remember and to write, right? Easy To to. write. Bạn sửa cho nó được quá. So easy to, right? Bạn sửa luôn đi, bạn sửa cho nó thành một đoạn cho nó đỡ phải sửa đi. Không cần ấn stop đi, ấn stop đi. Rồi. À. Đưa con chuột vô chỗ đó bạn sửa luôn. Các bạn đánh được. Này. Yeah. Easy to remember and to write. Dễ nhớ và dễ viết. Đọc là write, right? Easy remember to write and yeah. So the second of the letter là gì ta? Ý là thứ hai của những từ đặc biệt là gì nhỉ? The second. Yeah. Không, chúng ta không nói là the second mà ở thông thường nếu mà dùng first phải dùng được second được, còn nếu mà không dùng first thì phải là moreover đi, dùng moreover đi, hơn nữa. Moreover. Yeah, moreover. Yeah. There, the H letter, cái này do mình lặp lại phải là the H letter bỏ S này. The A letter has another special meaning. Has. Cái từ letter bỏ S đi, tại vì một ký tự hát thôi. Yeah. Has. No. The H letter has another special meaning. Has another special meaning. Yeah, meaning. Special meaning. Yeah. Right. No, exactly. Bây giờ là bow này, chấm luôn nè, bỏ because đi luôn. Bow, bỏ because luôn. Chấm bow, ý là gì đây? Cả hai tên đúng không? Bow names of both the name of my and my husband are H là được rồi. Bỏ cái chữ both the first đi ạ, mà là both, đúng rồi, both the name of my and my husband are H. Remember say H, right? And I'm a simple person. Này, người đơn giản thôi. Yeah, so I love something is simple đi. I love something is simple có nghĩa tôi thích cái gì đó đơn giản. So I love something is simple, right? So I love something is simple. Yeah. I am a symbol kìa. Thay lại luôn symbol. Ý là cái trên đó, I am a single rồi kìa. I am a symbol. Yeah, simple person. So I love something simple. Nói luôn. I love something simple. Mấy động từ yêu thích, ghét, love thì đằng sau nó dùng tính từ được. Yeah. So ý cuối đúng không? Ý cuối này, the first letter of happiness come from từ ký tự đầu tiên của từ happiness thì comes thấy mét ạ, comes bỏ yes đi. Ý làm đôi khi mình trong nói thì mình bị cái câu yes thôi, nhưng mà mình dịch lại cho yes. So the first letter of happiness comes from the simple thing. Đúng rồi, chính xác. Đã số phải ít nhỉ. Yeah, okay. Rồi, ok, thì chị lưu vào cái text này ạ. Có vẻ chị biết bổ sung sao. Chị ấn chữ lưu kìa. Sẽ này, ok. Trên đại desktop đi. Rồi. Ok, bây giờ chị xuống dòng, chị đọc lại cái này. Đó, nhưng mà mở dictation lên xem nó giống những cái trên không. Cách hai dòng đi cho nó dễ thấy. Đó, rồi ok, đấy chị nhìn vô chị nói luôn. Rồi, được. In my opinion, the special letter is H because it's very simple. It only has 3 lines. It's very easy to remember and to write. Moreover, the H letter has another special meaning. Both the name of my and my husband are H, and I am a simple person,
So I love something simple. The first letter of happiness is H, come from the simple thing. Ok, so được này. Thì được lúc sau thì lại bị mất từ hát rồi. Yeah, H. Remember and To write. write. To write. So bold the letter over the name. Okay, my husband H, remember H, đọc là đúng, một thứ hai là H rồi. H, right? Yeah. Ok, so rồi. Được ha. Không cuộc. Chị thử tìm từ nào thay cho từ symbol ha. Sẽ có một số từ symbol nó thay cho từ symbol. Tại vì mình dùng symbol khá là nhiều. Một là mình basic để thay nói cho cái từ symbol. Yeah. The basic thing come from the symbol thing thì đôi khi nó vẫn hay. Ý là mình muốn thay cái từ bớt từ symbol đi. Basic symbol. Không thì mình dùng phản nghĩa ha. Đối nghĩa của từ đơn giản là từ gì nào, chị có thể nghe những từ đối nghĩa của từ đơn giản là từ gì ạ? Đầu tiên phức tạp là gì chị nhớ không ạ? Yeah, không. Complicated. Yeah. Complicated. Complex là khu phức hợp á. Tính Yeah, từ yeah. phức hợp là kiểu như là nó rắc rối ha. Complicated, complex. Tránh cái từ symbol thì một là dùng từ synonym là basic, còn thứ hai có thể là dùng từ complicated. Thay vì mình tôi là một người đơn giản thì mình nói là tôi không thích phức tạp. I don't like something complicated. Để tăng có thể chị ok rồi, chị về chị viết thêm một cái phiên bản dùng những từ đối nghĩa lắp vào rồi bật lên là được ha. Rồi kết thúc ở đây. Dạ rồi. Nhớ từ vựng hôm nay ha: basic, simple, complicated, complex. Yeah. Okay, so okay, we can stop here. Okay, goodbye, good night. Yeah, goodbye.